Good morning, everyone. Xin chào quý vị. Happy Thanksgiving. This is Thanksgiving weekend. Tuần lễ tạ ơn. Chúc quý vị một cái lễ tạ ơn vui vẻ. Since it's Thanksgiving, I think we Buddhists we should adapt to the customs of where we practice. Therefore, we also should celebrate Thanksgiving. Chúng ta người Phật tử, thành ra cái Phật giáo là đi đâu là mình hòa đồng vào cái chỗ này. Chúng ta cũng nên có cái làm vui cái hoan nghênh tổ chức mấy cái lễ tạ ơn. Hopefully, next time around, next year, when the second temple is up and operating, we should have Thanksgiving dinner for the homeless people as well. Hy vọng sang năm khi cái chùa thứ nhì dưới Bosa mà bắt đầu nó mở cửa hoạt động rồi thì chúng ta sẽ có cho đồ ăn cho những cái người vô gia cư ở trong nhà. All right, and it's important to understand the spirit of Thanksgiving and interpret the spirit of Thanksgiving in the light of Buddhism. Thành mình hiểu cái tinh thần của cái lễ tạ ơn này về cái quan niệm của cái Phật giáo. In Buddhism, we should always be thankful for the four heavy kindnesses. Cái Phật giáo chúng ta luôn luôn phải nhớ ơn cái bốn cái trọng ơn. You should be thankful to our parents. We should be thankful to our teachers. We should be thankful to our king. We should be thankful to Emitofuo. Bên Phật giáo chúng ta, bên Đại thừa, Tinh thần Đại thừa thì khuyên chúng ta nên nhớ ơn bốn cái loại ơn rất là nặng nề mà cần luôn luôn phải nhớ trả, tìm cách mà trả. Thứ nhất là nhớ ơn cha mẹ chúng ta. Thứ nhì nhớ ơn sư trưởng, thầy của chúng ta. Thứ ba là nhớ ơn vị vua. Thứ tư là nhớ ơn Tam Bảo. Để tôi nói giảng nghĩa cho quý vị nghe một tí. Let me elaborate a little bit for you. Some of you are new to with us. First of all, we should be grateful to our parents. Mình phải nhớ ơn cha mẹ mình, because that's how that's through them we got to this world and obtain this human body. Thứ nhất, chúng ta không bao giờ quên được cha mẹ chúng ta, vì nhờ họ cũng có cái thân con người này. Okay, đó rất quan trọng. So important. As human beings, we need to learn to be grateful and pay gratitude to our parents and better yet, our ancestors as well. Thành với con người chúng ta thì chúng ta phải nhớ biết trả ơn lại cho cha mẹ chúng ta và tổ tiên chúng ta. Đây là cái truyền thống của người Á Đông rất là hay, chúng ta nên giữ gìn cho cái đời sau. This is a superior Asian tradition that should be maintained for the second generation, for future generations. Okay? Number two, we should be grateful to our teachers. Cái nhì, chúng ta phải biết có ơn, nhớ ơn cho thầy, những trưởng lão của chúng ta. Tại sao? Because they preserve the wisdom and give us the wisdom life. Tại vì các vị sư trưởng là họ duy trì cái trí huệ, cái sự hiểu biết và dạy chúng ta sự hiểu biết, so that we become proper and good people. Dạy biết làm cái gì để chúng ta thành người tốt và người thiện, người đàng hoàng. Okay? Because unless you know how to be a good person, unless you're proper, you will not be able to be happy. Trừ khi quý vị biết làm người tốt và biết sống có cuộc sống đạo đức, thì quý vị mới có thể hiểu được cách mà có hạnh phúc trong cuộc đời. Okay. Cái đó là nhờ sư trưởng chúng ta đã dạy chúng ta. So that's why we should be grateful to our teachers for teaching us about wisdom, having wisdom and learning about happiness. Okay. Number three, the third group is we need to be grateful to those who are kind and protective to us. Cái nhóm thứ ba
là cái nhóm mà chúng ta phải nhớ ơn cho những cái người mà đã tư tế với chúng ta và đã giúp đỡ cho chúng ta, đã bảo vệ cho chúng ta. That includes the king, tức có nghĩa là có những vị vua. In particular, I want to mention the people who give us protection to be here, to live, have a quiet and peaceful Thanksgiving. Nhất là nhớ ơn những người đã cho chúng ta, bảo vệ chúng ta để cho chúng ta có cơ hội hưởng một cái buổi lễ, cái buổi ngày lễ tạ ơn một cách an toàn, an bình an. So we should be grateful to the soldiers. Tức là phải biết ơn cho những người chiến sĩ. We should be grateful to the firemen and policemen. Cảm ơn những người chữa lửa, những người cảnh sát. Okay. Because thanks to their protection, that we are able to do what we do. Nhờ họ mới sống được cuộc sống như vậy. In particular, I am grateful to the many people who came to our temple and helped us out. Như là cá nhân tôi xin cảm ơn những người đã cư sĩ, những người xuất gia đã hy sinh và có rất nhiều hy sinh để tới cái chùa này để mà giúp đỡ chúng tôi. And they made a lot of personal sacrifices. For example, today we have a electrician who volunteered to come here to install a few more outlets so that we can have some heaters and air conditioners so that it doesn't blow up our circuits. Như ngày hôm nay chúng tôi muốn nhớ ơn từ ngày hôm qua, ngày hôm nay rồi có một cái vị người cư sĩ thời điểm đã tìm việc tới gắn mấy cái dòng điện mới, cái ổ điện mới để có thể chùa có thể bật máy sưởi máy lạnh khi trong mùa hè. Thành cái đó là mấy cái chuyện nhỏ. I realize that a lot of people made a lot of personal sacrifices. You sacrifice your family time, your personal time to come to the temple and help out. Tôi biết tôi đã nhiều năm để nhiều năm rồi, có rất nhiều người cư sĩ đã hy sinh cuộc đời gia đình của họ, cái thì giờ của họ, cá nhân của họ, thì giờ với gia đình của họ, với con cái của họ, họ hàng của họ để đến chùa để giúp đỡ chùa. Như vậy chúng tôi mới có thể có cái chùa hoạt động ngày hôm nay. And that's how we are able to function and propagate the Dharma. All right, so we want to be grateful. In particular, I have the fortune of meeting a person I would call a king type of person. Nhất là cá nhân tôi muốn nêu ra để có được cái hân hạnh, một cái vinh dự đã nhiều cái hội mình là người tăng rất nhỏ, có cơ hội gặp những người phi thường, người rất là giỏi. Người này là một cái loại, người này là người vị vua, người rất là giỏi. I call him a king because I see him as having a king spirit. Tôi gọi ông là ông vua. Thì rõ ông phải ông vua, những cái tâm ông là tâm một người vua. The king spirit is the kind of spirits that takes care of his people. Cái tâm của người vua là cái tâm mà chăm sóc cho cái nhân dân của mình, người dân của mình. And it takes the Buddha to remind us that the kings, the good kings, có Đức Phật có cái trí huệ mà nhắc cho chúng ta biết cái vị minh quân đó, they made a lot of personal sacrifices for the sake of their people. Vị minh quân đó, họ có rất nhiều cái hy sinh cho người dân của họ. And his people don't even know about these sacrifices. Những cái người dân của họ không biết cái sự hy sinh lớn lao của vị vua này. Okay. And the Buddha knows about these selfless acts, and that's why he reminds us to be grateful to our kings. Thành ra Đức Phật biết cái sự hy sinh của những vị vua này mà không người nhân dân không biết được, người thường không biết được. Thành ra Đức Phật nhắc cho chúng ta biết và nên biết ơn cái vị vua này. I appreciate this person because I see him making a lot of sacrifices for his people and for his cause. Tôi thấy cái người này rất là đặc biệt tại vì người ta hy sinh cả một cuộc đời, hy sinh rất nhiều, làm rất nhiều hy sinh để lo cho cái lý tưởng của họ, lý tưởng của họ lo cho nhân dân của họ, cho cái người của nước của họ. Okay. I find that remarkable. I find that is the
regardless of the differences in opinion. I feel that a person who is willing to make such personal sacrifices are to be admired. Mặc dù có nhiều cái sự không đồng ý với nhau, bất đồng ý với nhau rất nhiều, tốt giữa tôi với ông đó, nhưng đều tôi muốn thán phục một cái người mà có cái tâm có thể hy sinh cho người nước của mình, cái chuyện rất là thán phục. And that should be an ideal that you, especially young people, should aspire to do. Thành tôi hy vọng cái đời trẻ sau là tôi mong họ có được cái tinh thần như vậy, cái tinh thần phục vụ. I hope that the next generation have the spirit of servitude, of service instead of self-serving. Hy vọng cái đời sau có một cái tinh thần là muốn phục vụ cho người khác, phục vụ cho xã hội thay vì phục vụ cho bản thân. Okay. And finally, you have to be grateful, triple jewel. Cuối cùng quý vị tôi nên biết ơn cho vị Tam Bảo, because if the king takes care of his people, tại vì nếu ông vua mà lo cho dân của ông thì Tam Bảo, then the triple jewel takes care of all living beings. Tam Bảo là lo cho tất cả chúng sanh. Okay, and unlike the king, ngược lại ông vua nữa, Tam Bảo lo tất cả chúng sanh hoàn toàn không biết là có Tam Bảo đang lo cho tất cả chúng sanh. And unlike the king, where you know there's a king of the country, the triple jewel is taking care of all the living beings throughout the universe, throughout the Dharma realm, and yet they don't really realize it. Cái sự hy sinh của Tam Bảo rất là lớn lao để lo cho tất cả chúng sanh trong tất cả các loài, tất cả các nơi, mọi nơi, không hay biết. For example, the reason we are able to get together at this temple, những cái vị biết không, chúng ta có cơ hội mà gặp nhau lại ở đây ở cái chùa này để mà tu một tí đây. It cannot be possible without the help of the invisible Dharma protectors who give us protection and surround this temple to make sure that we have a peaceful place when we're not disrupted and interrupted. Nhờ chúng ta tu được là tại vì có vô lượng cái gì vô hình thiên long bát bộ họ tới họ bảo vệ cho cái chùa, họ bảo vệ cho cái Tam Bảo để chúng ta có cơ hội để tu hành. And we should not forget to be grateful to all of them. Thành chúng ta nên nhớ ơn những cái sự lòng tốt của tất cả bốn cái loài người mình nói đó. Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. If you have no questions, I really don't have much else to talk about. Không có gì, tôi không có gì khác để nói hết. We can go to lunch or something. Mình có thể làm lễ hoặc là đi dùng trưa. Questions or comments? Ai khi thắc mắc gì không? Actually, I tried to find an email from a person who sent me about Thanksgiving. The topic is Thanksgiving. Tôi đã kiếm một cái email, hôm nay tôi kiếm cái email có một cái người gửi tới nói cái chuyện về lễ tạ ơn. I'm not sure some of you may have received and may remember the story better than I do, because I'm getting old. My memories begin to fail me. Chắc có thể nhiều người đã nhận cái email này có thể nhớ câu chuyện rõ hơn tôi, thì là tôi càng ngày tôi càng lớn tuổi càng quên, cái trí nhớ nó không còn tốt như lúc trước nữa. Kể là một cái người dược sĩ 30 tuổi, hơn 30 tuổi mà làm cái nghề làm việc ở một cái chỗ đó mà bán thuốc cho người ta. There's a story about a pharmacist in her 30s who worked at a place to dispense medicine, to sell medicine, a pharmacy. And she remembers that it's very busy. His pharmacy is very busy. Cái pharmacy này nó rất là bận rộn. And
she remembers spotting one day this lady who comes there regularly every month to get her medicine on a wheelchair because she's in very bad physical shape. Cô nhớ, cô dược sĩ mới nhớ một cái người khách hàng đó là lái xe lăn tay, cái mỗi tháng vào cái đúng tháng đúng ngày đó thì vào đó để mua thuốc để mà uống, tại vì bệnh hoạn rất là nặng, rất nhiều người. And so this particular Thanksgiving, cái lễ tạ ơn này, cái tuần tạ ơn này, that's a time where this old lady would come in. Cái thường ngày là cái lúc cái bà này mới lái xe vào để mua thuốc. And the reason this lady, do you remember this pharmacist remember this lady is because she decided to smile at this old lady, just to smile at her. And then every now and then she would smile back and talk a little bit, and that's about it. That's at the extent of their relationship through the months. Thì cô dược sĩ này nhớ là lúc đầu cô thấy bà già là dễ thương, khả ái, thành cô này mới mỉm cười với bà. Thì hai người cười nhau với nhau, xong rồi nói chỉ qua loa, chỉ xây mà chào hỏi nhau thôi, không có nói gì sâu xa đấy. Thì mỗi tháng chỉ làm nhẹ nhàng như vậy thôi. Rồi cái lần này, cái lễ tạ ơn này, thì lúc mà cái bà già đang với bà vào, thì bỗng nhiên mấy ngày rồi không thấy bà tới. All of a sudden, for this Thanksgiving, this pharmacist was expecting the old lady on a wheelchair to come in for medicine, and she's late for a few days now. And finally, there is a young lady who walked in with a note for the pharmacist. Vài ngày sau, thì có một cái người kia đem một cái tấm thơ tới cho cái người dược sĩ đó, dược sĩ đó. Thì cái thơ đó là từ cái bà già, từ cái bà cụ. And that letter is from, the note is from the old lady. She says, it's very simple note. Cái lá thơ đó rất là ngắn gọn. Nói là cũng như cái sự liên lạc của họ với nhau cũng rất ngắn gọn. It's just like their relationship, the exchange, the nature of the exchange is through the months. It's very short and sweet. She says, I've been bedridden, I've been thinking of you the last few days. Nói rằng là tôi mình hơi nặng, mình bị liệt giường, mấy cái ngày nay tôi nghĩ tới cô. I want to tell you that I will not make it, I will not be able to see you again. Nói cho cô biết là tôi gặp cô lại không được đâu. And I want you to know that your smile at me give me the strength to live for the last few months. Là nói cho cô biết là tôi cảm ơn cô, nụ cười của cô đã làm cho tôi có sự phấn khởi để mà tiếp tục chiến đấu, để mà sống thêm một tí. Không có cô tôi đã chết lâu rồi. If it weren't for your smiling at me, I would have passed away a long time ago. I would have no more desire to live in my and suffer anymore. Nếu như cô không cười, tôi không có một cái sự vui vẻ với tôi đó, thì tôi đã bỏ hết tất cả những cái ý chí kháng đấu để mà sống tiếp. Tôi muốn chết lâu. So the pharmacist, so that was a goodbye note from the old lady. She passed away a few days ago. Đó là cái lời thơ từ giã của bà cụ, là bà qua đời vài ngày trước. So sometimes being kind is a nice thing to do, just for the sake of being kind. Nhiều khi mình sống cuộc đời mình chỉ cần làm tốt thôi, mình không cần cái báo đáp gì hết, thì cuộc đời có ý nghĩa, and life is more meaningful. Okay. For this Thanksgiving, my message to you, ngày hôm nay, cái lễ tạ ơn ngày hôm nay, cái năm này, cứ nhắc quý vị. Okay. I like to remind you that when you do good, khi mà làm ơn cho người khác,
Let's do it for the sake of being good, for the sake of helping others. Mình làm giúp người khác, là mình làm ơn cho người khác, trong tinh thần giúp đỡ người ta thôi. Definitely is without seeking any kind of reward or recognition. Thành mình làm giúp người khác, thì mình làm ơn cho người khác, là với trong tinh thần để giúp đỡ người ta thôi, làm ta sung sướng vui vẻ, chứ không phải cái tinh thần muốn mong cầu một cái sự báo đáp nào cả. Cái đó là cái ý nghĩa của đạo tạ ơn đó. That is the spirit of thanksgiving. Because the ancestor in this country, tại vì những cái tổ tiên của xứ này, when they first came here from England, from Great Britain, tại khi mà những người di cư từ nước Anh tới đây, they came here for religious purposes. Họ tới đây thì họ có được trong cái tinh thần muốn theo cái tín ngưỡng của họ, có được tự do, tu theo cái tín ngưỡng của họ. They came here in a spirit of pursuing freedom of religion, the freedom to practice their own faith without interferences, without restrictions. And this is what this country is founded on. Cái nước này nó hay cho đó, nó được xây dựng trong tinh thần nó tôn trọng cái sự tự do của tín ngưỡng. This is one of the very special countries in the world that has such beautiful value system. Cái xứ này xứ rất là đặc biệt, nó hay cho đó, cho chúng ta cái sự tự do của tín ngưỡng mà những nước khác không có. Có nhiều nước khác không có. And when the pilgrims came here in the 1600s, khi mà những cái người mà di cư từ bên nước Anh tới đây trong năm thế kỷ thứ 17, 1621, they didn't have enough food. So họ tới đây thì họ năm đầu tiên, cái mùa đông đầu tiên mà they mean là bên phía Massachusetts, Plymouth, Massachusetts. They settled in Plymouth, Massachusetts. And during the first winter, they didn't have enough food. They bring enough food with them to this country. Họ đến đây lúc 1961 đó, họ tới đây ở bên tiểu bang Massachusetts, thì mùa đông nó đến thì họ không đủ đồ ăn để mà sống qua mùa đông. Okay, so they were facing starvation. Họ đang sắp bị chết đói. And what happened is that all of a sudden a local chief, Indian chief, shared with them the grains and help them make it through the winter. Là cái vị chúa mà người da đỏ, người sếp người da đỏ chia sẻ với họ những cái thức ăn, những cái đồ họ rất sức soạn để cho họ sống qua được mùa đông. And that is the spirit of the Thanksgiving, because afterwards they have an annual Thanksgiving celebration to celebrate the gift from God for helping them have a good life. And từ đó nó có được cái truyền thống là mỗi năm cái người dân này từ trước rồi người ta tổ chức cái lễ tạ ơn để báo đáp lại cái lòng, để tỏ cái lòng biết ơn với Đức Chúa Trời đã giúp đỡ cho họ. Okay. So I think it's important to remind ourselves that when we give, let's just give. And when we give in the spirit of Buddhism, we give and we done. We don't think about it anymore. Thành xin nhắc lại một lần cuối cùng là cái tinh thần của cái bố thí bên Phật giáo nó giống như trong tinh thần, nó tương đương với cái tinh thần báo ơn, cái tạ ơn này là khi chúng ta bố thí, chúng ta cho làm gì tốt cho người ta, làm ơn cho người khác, giúp cho mình chỉ làm xong rồi mình xả, mình quên nó luôn, mình nhớ mình làm nó luôn. So when after you done somebody a favor, give somebody something, you just drop it. You don't remember. Okay. Any question and comment? Có ý kiến thắc mắc gì không?
Anyone has any story to tell us to add to the Thanksgiving story here today? Có ai có câu chuyện gì muốn kể ra không? Trong cái mùa tạ ơn này không? Yeah, bác Thanh Hương. Mô Phật Thầy, con có thắc mắc là tại sao cái ngày lễ này đám lễ là dân chúng nó quá đói, cũng nhờ con gà mà ở trên đường nó chạy ra rồi dân chúng nó bắt đi nó làm thịt để nó ăn, thì nó được sống như vậy. Bây giờ chị đã nói ra cũng được mấy con gà mấy con thất thì này nó cứu. Sao mà tới cái ngày lễ này tại sao nó trả ơn nó rồi mà đừng có làm nó vậy, đừng có làm thịt nó rồi. Chỉ để kỷ niệm cái ngày thôi, sao mà tới cái ngày này nó làm trời ơi dặn con để mà kỷ niệm. Không có đúng. Sắc sân quá. She says, it bothers me a great deal about these Americans and these Indians. He says, when they're hungry, the turkeys ran out and they caught the turkeys and feed themselves and eat the turkeys. And they thanks to the turkeys that according to her that they didn't have to face starvation. It's not quite the story, but you know that's how she thinks. Don't contradict her. So why is that? Since they owe their lives to the turkeys, how is it every year do Americans kill so many turkeys? It seems so cruel. Yeah, and you should be grateful to the turkeys instead of harming tens upon hundreds of thousands of them or millions of them. I don't know. We have asked some Caucasian people here. Today we have some Caucasian people. Maybe they can tell us. Có một vài người da trắng ở đây có thể người Nhật ở đây có thể. Maybe you can explain to us why is that you're so cruel to turkeys? Yes. Roberta, why are you guys so cruel to turkeys? It's so un-Buddhist. I don't even eat meat. Huh? I don't even eat meat. You don't even eat meat. But your family, why is your family so cruel to turkeys? Bà nói, tôi đâu có ăn thịt đâu. Nói bà không ăn thịt rồi tại sao là con cái bà, gia đình bà là ác với gà Tây vậy đấy? It's a celebration. They think of it as a celebration. That's like not getting what's the difference if you do that? Dặn con luôn á, đừng nói mà ngàn con có dặn. Cái triệu con. Con nó phải dặn con. Right? If you kill the lamb, it's the same thing. So it's better to kill turkeys and lambs? I'm saying people kill the lambs and sacrifice the lambs at the altar. Uh-huh. So I don't see any difference. You don't see any difference. It's just a way to kill turkeys. Just kill them. Okay. Okay, any other people who have a different opinion? Có ý kiến gì khác không? Please come to the rescue of the turkeys or your compatriots. I don't mean to embarrass the Caucasians here, but I think it's kind of barbarous. Mình người Phật tử không muốn làm chọc quê mấy người da trắng như thế, tôi thấy cái phong tục nó hơi dã man nữa. It's a little bit barbarous to the Buddhists that you kill someone to celebrate, kill a living being to celebrate, and have fun. Yes? Thomas, what do you have to say for your kind? This eating, this tendency to eat animals is not exactly unique to Caucasians, is it? Yeah, but on turkeys, you're supposed to be grateful. How come you would choose to slaughter animals to celebrate? Yes, to celebrate gratitude. Yeah. Why is that? I don't understand that. Anyone else? Vicky, what have you got to say for yourself? You didn't think I noticed you today? Nothing to say. Actually, to be fair to them, I have to come to the rescue of the Caucasians. Tôi tới cứu người da trắng để cho họ bớt mất mặt. It turns out, on Thanksgiving, President Obama pardoned some turkeys. He pardoned 2 turkeys. You know that?
You didn't know that? You Caucasian don't even know this beautiful tradition? Cái gì không biết không hả? Cái ngày mà lễ tạ ơn vừa rồi đó, Tổng thống Obama nói ơn mình bị vua. Ông Tổng thống Obama, ông tha tội cho 2 con gà Tây. Có nghĩa là 2 con gà Tây này được cứu sống và được sống cho cuộc đời của nó đến khi nó chết luôn, tự do mà không bao giờ không sợ bị giết. The pardon means that these 2 turkeys they are spared from getting slaughtered and can live the rest of their remaining natural life in freedom and safety. It's a nice tradition. Cái đây là cái phong tục rất là hay, vì tổng thống tha mạng cho 2 con gà Tây. So now in the U.S. we slaughter 1 million turkeys minus 2. Cái phong tục bây giờ nó mới từ nó bắt đầu tiến bộ từ từ. Là cái mùa tạ ơn này là họ thay đổi giết 1 triệu con gà Tây, họ giết 1 triệu con gà Tây trừ hạt. I would say that is progress. Cái đó là cái sự tiến bộ. Don't you think? It dates back to President Reagan. Cái phong tục này là nó bắt đầu từ tổng thống Reagan luôn. Là in President Reagan's time, the Turkey Association, on Thanksgiving Day, cái ngày đó, ngày lễ tạ ơn, ngày tổng thống, ngày của tổng thống lúc mà tổng thống Reagan còn sống, thì cái nhóm mà bán gà Tây đó tặng cho tổng thống Reagan 2 con gà Tây. The Association of the Turkey Farmers gave President Reagan 2 turkeys. And so Reagan, in a humorous way, tổng thống Reagan cũng khôi hài. Thành tổng thống Reagan bữa nay nó có sẵn gà Tây đã nấu rồi. So Reagan said, my chef has cooked me some turkey already, so I don't need any more turkey meat today. So he pardoned 2 turkeys officially. Thành lúc đó tổng thống Reagan mới nói là mình biết rằng là cái ông chef của mình, ông đầu bếp của mình đã nấu cái gà Tây, mình có đủ gà Tây nhằm để ăn rồi, thành không cần giết thêm gà Tây nữa. Thành ông Reagan mới là khôi hài, ông mới là tha mạng con gà Tây đó. So he pardoned these 2 turkeys, and every single year the American presidents continue that humorous tradition of sparing 2 turkeys. Thành mỗi năm từ sau đó rất nhiều tổng thống giữ cái truyền thống đó là tha mạng cho 2 con gà Tây trong cái lễ tạ ơn. Okay. Vì hồi xưa ông xã tôi ông còn sống, ông năm nào ông ta nhắc nó ăn cái mình thắc mắc hoài, không biết tại sao. Tháng đây cái ngày này cái kỷ niệm phải trả hơn nữa, tại sao mà giết nó giảm con dữ vậy? Cho cái ông cứ thắc mắc hỏi tôi hoài, nên tôi biết. Tôi biết. She remember her late husband. She used to bother him. He used to ask, why is it we're supposed to be grateful to turkeys when we're slaughtering turkeys? Doesn't make sense. So she said, why do you ask me? If you ask me, who are going to ask now? So hopefully, I think it's a good thing to bring it up. Cái này là cái ý kiến rất là hay. Mình nên nói cho mấy người bạn mình biết tại sao mà có truyền thống như vậy. Mình nên tha thứ nó bất cứ. So I said we should talk to our neighbors and our friends and remind them this tradition is kind of not a good tradition. We should be grateful to all living beings. Mình phải biết ơn tất cả chúng sanh. Không thể nào giết một cái chúng sanh để mà như vậy thì cái lễ tạ ơn nó không được hoàn hảo. I'm advocating that if we celebrate Thanksgiving by slaughtering animals, then this Thanksgiving feast is somehow is not perfect. Cái lễ mà vui, cái tiệc vui như vậy thì nó vì giết chóc của chúng sanh như vậy thì nó không được vẹn toàn. I think there should be change. And someone told us you should write an essay. I'm serious. And send it to this is an opinion from the Buddhist perspective that it's such a beautiful tradition of being grateful to the people who are good to us and God, everyone else, the king, the presidents. But why should we inflict pain and suffering on
on turkey, okay, to show gratitude to others. Does it make sense? Please write it up. And under your own name, not under my name. Tôi đề nghị là tôi đề nghị là ông học trò là nên biên cái bài gửi cho mấy tờ báo, đăng lên tờ báo để nó cái bài. You can publish it on our website and send it to the newspapers as well. And suggesting that from the Buddhist perspective, this kind of doesn't make sense to us. And we should remind at least to the other Buddhists not to eat turkey on Thanksgiving Day. Only Buddhists, if they really understand Buddhism. Okay? Does that make sense? I think it's productive. It's a very good idea. Cảm ơn bác đã nhắc cái ý kiến như vậy. I'm grateful to Chin Xiang here for telling us the story and raising the question. Because of that, I think we should take action and send a letter, publish a letter from Thomas, of course, on our website and translate it to Vietnamese and send it to the papers and everywhere else, all the other websites, suggesting, telling the Buddhists, and send it to the Buddhist website as well, suggesting to the Buddhists and the Tibetans that on this Thanksgiving Day, we Buddhists should refrain from eating meat, refrain from eating meat or eating turkey. That's a better way to celebrate, to show gratitude to all living beings. Đó là cách hay hơn để chúng ta tỏ cái lòng biết ơn cho tất cả chúng sanh. Okay? Good suggestion. Okay. All right. You have some work to do now. Okay, we stop here today. Happy Thanksgiving everyone again. Chúc quý vị mùa lễ Thái Lan vui vẻ, về mùa lễ cuối năm vui vẻ.